Xin chào tất cả mọi người, đây là bài thuyết trình của lớp 11A8 với chủ đề Mái trường thân yêu. Trường Trung học phổ thông Trần Quốc Tuấn được thành lập từ năm 2005 với tên ban đầu là phân hiệu 2 đến Trung học phổ thông Hải Hậu Anh. Năm đầu tiên thành lập trường thuộc sự quản lý và điều hành bởi trường Trung học phổ thông Hải Hậu Anh. Do mới thành lập trường chưa có cơ sở mà thuê lại toàn bộ tầng 3 của trường Trung học cơ sở Yên với 7 lớp công lập. Đến năm học 2006 đến 2007 trường được đổi tên thành Trung học phổ thông Trần Quốc Tuấn trên mảnh đất hơn 2 ha tại xã Hải Hà đến huyện Hải Hậu đến tỉnh Nam Định. Chúng tôi, những học sinh đã, đang và sẽ học ở Trần Quốc Tuấn càng cảm thấy tự hào vì được nối dõi truyền thống cha ông. Bước vào trường là một không gian rộng lớn, hai bên đường là rất nhiều cây xanh. Chính giữa là ngôi trường Trung học phổ thông Trần Quốc Tuấn với vẻ ngoài khang trang rộng lớn.